Xin chào các bạn, nếu hỏi một người bình thường rằng thế giới có bao nhiêu nước công nhận Israel, chắc chắn nhiều người sẽ nghĩ đơn giản. Israel đã tồn tại hơn 75 năm, có quân đội mạnh, kinh tế thì phát triển, chắc chắn là được toàn thế giới công nhận rồi. Và nói đến việc thế giới có bao nhiêu nước công nhận Israel thì chúng ta có một khái niệm, đó là Liên Hợp Quốc. Liên Hợp Quốc hiện nay có 193 quốc gia thành viên chính thức, ngoài ra còn có 2 quan sát viên thường trực là Vatican và Palestine. Con số 193 này thì gần như là bao trùm toàn bộ thế giới, từ những cường quốc lớn như là Mỹ, Trung Quốc, Nga cho đến những đảo quốc rất nhỏ như là Tuvalu hay là Nauru. Và tính đến năm 2025, Israel chỉ được 159 trong tổng số 193 quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc công nhận chính thức. Điều này nghĩa là gì? Nghĩa là vẫn còn hơn 30 quốc gia khác từ chối thừa nhận sự tồn tại hợp pháp của Israel. Đây cũng là một hiện tượng cực kỳ hiếm ở trên bản đồ chính trị thế giới hiện nay. Hầu hết các nước, một khi đã thành lập và tồn tại ổn định, thì sẽ được công nhận rộng rãi. Nhưng Israel thì lại khác. Lý do là gì? Và Việt Nam thiết lập quan hệ ngoại giao với Israel như thế nào? Israel là một đất nước chỉ rộng khoảng 22.000 km vuông, thua rất nhiều tỉnh của Việt Nam. Nhưng đất nước này lại nằm trong một khu vực nhạy cảm bậc nhất thế giới là Trung Đông. Họ sát với biển Địa Trung Hải, là cửa ngõ nối châu Á, châu Âu với châu Phi, nơi từng là ngã ba văn minh nhưng bây giờ đang là ngã ba đánh nhau. Ở một vị trí nhạy cảm và quả thực, từ khi ra đời, Israel chưa bao giờ thoát khỏi chiến tranh hay là những tranh cãi ngoại giao, tức là chuyện công nhận hay là không công nhận. Giấy khai sinh của họ được ký vào năm 1948, năm mà nhà nước Israel ra đời. Chưa vội nói đến việc nước nào công nhận thì ngay ngày hôm sau, Liên quân Ả Rập gồm có Ai Cập, Jordan, Syria, Liban và Iraq đã tấn công dữ dội. Đó chính là cuộc chiến Ả Rập-Israel lần thứ nhất, mở màn cho một chuỗi xung đột kéo dài đến tận ngày nay. Những nước nào là những nước công nhận Israel đầu tiên? Mỹ và Liên Xô đã nhanh chóng công nhận Israel. Mỹ công nhận chỉ sau vài phút, còn Liên Xô cũng không chậm trễ. Không phải họ yêu mến gì quá đặc biệt, mà bởi mỗi bên đều muốn giành ảnh hưởng của mình tại Trung Đông, một vùng đất có nhiều tài nguyên hoặc có vị trí chiến lược. Một số nước châu Âu cũng công nhận Israel, một phần vì cảm thông với người Do Thái sau thảm kịch ở Thế chiến thứ hai. Nhưng các nước Ả Rập và các nước Hồi giáo thì coi Israel là kẻ chiếm đất của Palestine. Và tất nhiên là họ không công nhận vào thời điểm đó. Trải qua hơn 75 năm, đến nay Israel đã được 159 quốc gia công nhận chính thức. Con số này thì chiếm khoảng 80% của thế giới. Đa số các nước phương Tây, rồi là cả Nga, cả Trung Quốc, cả Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Úc, hầu hết châu Phi và châu Mỹ Latin đều có quan hệ ngoại giao với Israel. Nhưng vẫn còn hơn 30 quốc gia khác không công nhận, mà đáng chú ý nhất là nhóm Hồi giáo đông dân như là Indonesia, Pakistan, Bangladesh, những nước như là Iran, Iraq, Syria, Liban, Yemen, Afghanistan và Đông Nam Á còn có Malaysia cũng không công nhận Israel. Bên cạnh đó còn có một số quốc gia không thân thiện với Mỹ như là Cuba, Triều Tiên, Venezuela cũng không công nhận Israel. Như vậy, bản đồ công nhận Israel hiện nay đang loang lổ. Phương Tây và nhiều nước đang phát triển ủng hộ, trong khi thế giới Hồi giáo và một số nước có mối quan hệ truyền thống không thân thiện với Mỹ thì cũng không công nhận Israel. Câu hỏi được đặt ra là vì sao lại có nhiều nước không công nhận Israel đến như vậy? Nguyên nhân đầu tiên và lớn nhất chính là vấn đề Palestine. Khi Israel ra đời vào năm 1948, hàng trăm nghìn người Palestine đã mất nhà, mất cửa và phải tị nạn. Người Palestine gọi biến cố này theo cách gọi của họ là Nakba, và ta dịch ra có nghĩa là thảm họa. Từ đó đến nay, Israel vẫn kiểm soát bờ Tây, phong tỏa giải Gaza, chiếm đông Jerusalem. Với những nước Hồi giáo, công nhận Israel đồng nghĩa với việc phản bội Palestine. Họ luôn khẳng định chỉ khi nào người Palestine có một nhà nước độc lập thì họ mới chấp nhận Israel. Như vậy, nguyên nhân đầu tiên là vấn đề Palestine và nguyên nhân thứ hai đó là vấn đề tôn giáo. Tôn giáo ở đây thì liên quan đến cụ thể Jerusalem. Jerusalem là thánh địa của cả người Do Thái, của cả người Kitô giáo và người Hồi giáo. Nhưng khi Israel tuyên bố Jerusalem là thủ đô vĩnh viễn, cả thế giới Hồi giáo coi đó là một sự xúc phạm. Đối với họ, Đông Jerusalem phải là thủ đô của Palestine. Chính vì vậy, những quốc gia Hồi giáo đông dân nhất thế giới như là Indonesia, Pakistan, Bangladesh với tổng cộng hơn 600 triệu dân kiên quyết không công nhận Israel. Nguyên nhân thứ ba đó là chiến tranh và hận thù. Từ khi lập quốc, Israel và các nước Ả Rập đã đánh nhau ít nhất 5 cuộc lớn, từ năm 48, năm 56, năm 67, năm 73, năm 82. Đặc biệt, cuộc chiến tranh 6 ngày năm 67 khiến Israel chiếm thêm nhiều lãnh thổ và làm các nước Ả Rập càng thêm căm giận. Ai Cập và Jordan sau này thì ký hòa bình,
Nhưng mà một số nước khác như là Syria, Liban, Iraq thì vẫn coi Israel là kẻ thù truyền kiếp. Và nguyên nhân cuối cùng đó là câu chuyện chính trị toàn cầu. Nguyên nhân này thì dẫn đến nhóm các nước đó là Cuba, Triều Tiên và Venezuela không công nhận Israel, bởi vì Israel thì liên quan đến Mỹ. Israel được Mỹ hỗ trợ rất mạnh. Vì vậy các nước không thích Mỹ như là Cuba, Triều Tiên hay là Venezuela không thích Israel luôn. Coi đây là tiền đồn của Mỹ ở Trung Đông. Vậy là vấn đề Israel không được công nhận thì có những yếu tố chính. Yếu tố đầu tiên đó là yếu tố liên quan đến Palestine, khi những người bạn của Palestine không công nhận Israel. Yếu tố thứ hai là yếu tố tôn giáo, thì cũng có phần Palestine ở đây. Yếu tố thứ ba đó là chiến tranh, thì ngày xưa đánh nhau với người ta, bây giờ người ta không công nhận, bởi vì đâu phải nước nào cũng có thể thay đổi quan điểm của mình. Và yếu tố thứ tư là liên quan đến Mỹ, những nước nào không thích Mỹ thì cũng không thích và cũng không công nhận Israel. Tuy vậy trong lịch sử vẫn có những cú quay xe. Dù bị bao vây thù địch, Israel cũng có những bước ngoặt ngoại giao đáng chú ý. Trước đây số nước không công nhận Israel nhiều hơn bây giờ, nhưng mà một số nước đã quyết định thay đổi quan điểm của mình. Năm 79 thì Ai Cập, một trong những thù địch lớn nhất của Israel, đã ký hiệp định với Israel và trở thành nước Ả Rập đầu tiên công nhận Israel. Đến năm 94 thì Jordan cũng ký một hòa ước công nhận Israel. Đây là hai nút chặn rất là quan trọng giúp Israel giảm bớt áp lực từ phía nam và phía đông của nước này. Đến năm 2020, hiệp định Abraham ra đời. Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Bahrain, Maroc, Sudan bắt tay với Israel, mở đại sứ quán, mở đường bay thẳng. Vậy là Israel lại có thêm một vài cái bắt tay nữa. Thậm chí Ả Rập Xê Út, trung tâm Hồi giáo toàn cầu cũng đã đàm phán. Nếu họ công nhận, rất có thể sẽ kéo theo nhiều nước khác. Tuy nhiên, cuộc chiến tại Gaza trong 2-3 năm trở lại đây đã làm tiến trình này bị đóng băng và có lẽ nhiều nước còn nghĩ đến chuyện quay xe, quay trở lại không công nhận Israel. Vậy là chúng ta đã nhìn thấy, Israel tồn tại hơn 75 năm, trở thành một trong những quốc gia có nền kinh tế phát triển bậc nhất thế giới. GDP bình quân đầu người rất cao, quân đội mạnh nhất ở Trung Đông, công nghệ thì hàng đầu. Nhưng quốc gia này vẫn sống trong tình trạng lẳng lơ, được công nhận bởi phần lớn thế giới nhưng lại không được công nhận bởi những người láng giềng gần nhất của mình. Thế thì cái chuyện được công nhận và không được công nhận thì làm sao? Trước hết, nếu một nước không công nhận Israel, tức là hai bên coi nhau như là không tồn tại, không có đại sứ quán, ít có quan hệ ngoại giao và không có hiệp định ký kết gì cả. Trong kinh tế cũng vậy. Nếu mà công nhận thì Israel có thể bán công nghệ nông nghiệp của mình, bán thiết bị y tế của mình, bán những phần mềm an ninh mạng của mình, những thứ rất nổi tiếng cho những nước như là Indonesia hoặc Pakistan chẳng hạn. Nhưng vì không công nhận nên họ không thể ký hợp đồng chính thức. Muốn mua bán thì phải lách, ví dụ phải đi qua một công ty trung gian nào đó rồi mới vào thị trường này. Làm như vậy thì vừa tốn kém mà vừa lại không hiệu quả. Không công nhận thì người dân Israel muốn đi đến những nước kia cũng chịu ảnh hưởng. Điều này khiến việc du lịch, du học, làm ăn hơi phức tạp. Cuối cùng là hình ảnh quốc tế. Khi một vấn đề liên quan đến Israel được đưa ra Liên Hợp Quốc, thường sẽ có rất nhiều quốc gia bỏ phiếu chống hoặc là bỏ tẩy chay chẳng hạn. Vì không công nhận nên họ coi Israel là kẻ chiếm đất Palestine. Điều này khiến Israel gần như lúc nào cũng bị chỉ trích tại các diễn đàn quốc tế. Nói một cách dễ hiểu, việc không công nhận thì không khiến cho nước Israel bị biến mất, nhưng mà khiến nước này giống như một người hàng xóm bị tẩy chay. Anh vẫn sống ở đó, anh vẫn mạnh, nhưng mà quanh nhà đều là những người không chịu bắt tay, không chịu buôn bán, không chịu làm ăn, không chịu đi cho qua trước cửa nhà họ, thậm chí là còn ném đá. Đó chính là tình cảnh của Israel đang phải chịu suốt hơn 75 năm qua khi mà rất nhiều quốc gia láng giềng của họ không công nhận. Vậy còn Việt Nam và Israel thì sao? Quan hệ hai nước như thế nào? Việt Nam hiện nay có mối quan hệ ngoại giao chính thức với Israel. Cột mốc quan trọng diễn ra vào năm 1993 khi hai nước chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao. Đây là thời điểm Việt Nam sau đổi mới mở cửa với thế giới. Còn Trung Đông thì vừa có tiến trình hòa bình Oslo, nên cái việc công nhận Israel trở nên dễ thở hơn. Việt Nam lựa chọn bước đi này không chỉ để mở rộng bạn bè quốc tế mà còn để tận dụng tiềm lực khoa học công nghệ của Israel. Có thể nói là trong rất nhiều quốc gia cựu thù của Mỹ thì Việt Nam là một trong những quốc gia có tư duy cởi mở nhất, tất cả vì sự phát triển của đất nước và của người dân. Các chuyến thăm cao cấp qua lại cũng nhiều hơn, bộ trưởng lãnh đạo hai nước thường xuyên gặp gỡ, thúc đẩy thương mại, khoa học, hợp tác quốc phòng đều được đẩy mạnh. Bởi vì chúng ta nhìn thấy về kinh tế, Israel họ nhỏ về mặt diện tích nhưng lại là một trong những quốc gia đi đầu thế giới về công nghệ cao. Ví dụ như là tưới nhỏ giọt chẳng hạn, biến những cái vùng sa mạc khô cằn trở thành đồng ruộng màu mỡ. Việt Nam rất quan tâm lĩnh vực này và đã có nhiều chương trình đưa sinh viên, đưa kỹ sư nông nghiệp sang nước Israel để học tập. Kim ngạch thương mại song phương có thời điểm vượt 2 tỷ đô với những mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam, đó là điện thoại, dệt may, giày dép và nông sản. Ngược lại thì phía bên kia họ đưa sang Việt Nam thiết bị y tế, hóa chất, công nghệ quốc phòng và đặc biệt là các sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao.
Trong lĩnh vực khoa học, giáo dục, Israel cùng Việt Nam làm khá nhiều. Nhiều sinh viên Việt Nam đã tham gia các khóa học tại Israel như đã nói. Đó là những cái lĩnh vực mà có khi nhiều người không quan tâm, ví dụ như là nông nghiệp và y tế. Những lĩnh vực ít ồn ào nhưng mà rất thực chất, giúp nhiều thế hệ người Việt Nam học được công nghệ tiên tiến. Một điểm đáng chú ý nữa đó là hợp tác quốc phòng. Israel là một trong những nguồn cung cấp thiết bị và công nghệ quốc phòng cho Việt Nam. Lĩnh vực này thì nhạy cảm, ít khi được công khai. Nhưng ai cũng biết Israel có nền công nghiệp quốc phòng hàng đầu thế giới và Việt Nam cũng cần hiện đại hóa quân đội. Chính vì vậy, hai bên có sự hợp tác. Dù quan hệ với Israel phát triển, Việt Nam vẫn giữ thế cân bằng rất khéo léo. Trước đó, ngay từ năm 1988, Việt Nam đã công nhận nhà nước Palestine chỉ vài ngày sau khi Tổ chức Giải phóng Palestine tuyên bố thành lập. Việt Nam cũng luôn ủng hộ giải pháp hai nhà nước, tức là Israel và Palestine cùng tồn tại hòa bình. Điều này cho thấy Việt Nam vừa có thể duy trì tình hữu nghị truyền thống với Palestine và thế giới Ả Rập, vừa hợp tác rất thực chất với Israel. Có thể nói, cách ứng xử của Việt Nam trong mối quan hệ với Israel là một ví dụ điển hình cho phong cách ngoại giao, đa phương, mềm dẻo và cân bằng. Việt Nam vừa giữ lại người bạn cũ của mình là Palestine, vừa kết thêm bạn mới là Israel. Vừa có tình, vừa có nghĩa, vừa có kinh tế, vừa có làm ăn để không rơi vào tình thế đối đầu. Và đến nay, quan hệ Việt Nam-Israel vẫn đang tiếp tục phát triển ổn định, đặc biệt trong các lĩnh vực như đã nêu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.